xin chào chị Hiti, em tên là Minh Việt, tính em tên là Việt Vương. Em nghe nhạc chị 7-8 năm nay rồi, em rất là thích nhạc của chị. Cách đây vài tháng trên đường đi về, em chợt nghĩ ra một cái giai điệu bài hát do ý tưởng của em. Và trên ý tưởng đó em viết lên một ca khúc chất chứa trong lòng của một người con gái khi yêu rất là yếu mềm, rất là tin tưởng và đôi khi cũng buồn và ngồi khóc một mình. Tên là Có Đôi Khi. Xin mời chị nghe ca khúc này nhé. Có đôi khi em khóc một mình, nước mắt em rơi đau đớn trong lòng. Lúc anh vui cũng là lúc em buồn, nước mắt em rơi cũng vì anh. Có đôi khi được anh che chở, anh biết em vui, em yêu anh nhiều. Dưới cơn mưa mình em tâm sự, nước mắt em rơi cũng vì anh. Em yêu anh nhất trên đời, chỉ có mỗi riêng anh mà thôi. Em yêu anh trong cánh tay này, cuộc đời em mãi trao vẹn cho anh.